Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Thời gian gần đây, nhà sản xuất Đấu La Đại Lục đã tung hàng loạt trailer giới thiệu bản movie về kiếm đấu la Trần Tâm hứa hẹn sẽ ra mắt trong thời gian tới. Có thể nói, đây là một nhân vật chiếm được phần lớn sự yêu thích từ fan hâm mộ. Từ trước đến nay, hiếm có vai phụ lại được ưu ái làm riêng một bản đặc biệt đúng không các bạn? Trong bản chính, kiếm đấu la Trần Tâm được biết đến là người hộ tông cho đệ nhất tông môn hệ phụ trợ là Thất Bảo Lưu Ly Tông. Lúc bấy giờ, thực lực vị phong hào đấu la này đã là 97 cấp. Đặc biệt, trong trận chiến tại Gia Lâm Quan, dưới sự tăng phúc lên đến 80% của Triệu Phong Chí, cơ hồ là trong chớp mắt, hồn lực kiếm đấu la liền tăng lên đến 98 cấp. Ông sở hữu võ hồn Thất Sát Kiếm, đây là võ hồn được xưng tụng là có lực công kích mạnh nhất đại lục đương thời. Kế thừa từ phụ thân, bản thân ông cũng có rất nhiều thiên phú. Chính vì thế khi còn trẻ, Trần Tâm cũng là một thanh niên nông nổi và khá ngông cuồng. Trong trận chiến Vũ Hồn Điện tập kích Thất Bảo Lưu Ly Tông, một mình ông đã đả thương 4 tên phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện. Nhưng đáng tiếc, trận đấu này đã khiến kiếm đấu la phải hy sinh một cánh tay của mình. Dù vậy, trong cái rủi có cái may, nhờ trận chiến đó mà Trần Tâm đã có những giác ngộ lớn trên con đường thăng tiến thực lực. Hồn lực của ông sau khi bị thương cũng đột phá từ 96 cấp lên 97 cấp. Tuy nhiên, việc tu luyện lên cấp bậc cao hơn khi đã là phong hào đấu la là hết sức khó khăn. Sau khi hồn lực vượt qua 95 cấp, theo như bình thường tu luyện mà nói, mỗi lần tiếp theo tăng lên một cảnh giới tính ra phải mất thời gian là 100 năm trước khi xảy ra kỳ ngộ. Nếu không, 96 cấp muốn tăng lên 97 cấp, ít nhất cũng phải hơn 200 năm thời gian. 97 cấp cùng 98 cấp hồn lực chênh lệch khoảng 30%. Để tu luyện tới 98 cấp, phong hào đấu la 97 cấp cần có thời gian 300 năm tu luyện cùng với lĩnh ngộ mới có đủ khả năng để đột phá. Đạt đến 98 cấp cùng 99 cấp độ chênh lệch lại lên đến 40%, càng kinh khủng hơn, từ cấp 98 đến cấp 99 cần phải tu luyện suốt 600 năm, không ăn không ngủ nghỉ khổ tu mới đạt được. Ngay tới đây, chúng ta đã cảm thấy việc tu luyện tới cảnh giới cao hơn là vô cùng gian nan rồi đúng không? Thế cho nên, dù kiếm đấu la Trần Tâm cũng có thiên phú dị bẩm và võ hồn cường đại, thế nhưng với việc bị phế đi cánh tay đã khiến ông khó có thể đánh sâu vào cảnh giới cao hơn. Điều làm tất cả người hâm mộ đau lòng nhất chính là chẳng những mất đi cánh tay, trong trận đấu cuối cùng ở thành Gia Lăng Quan, ông cùng cốt đấu la đã đỡ thay cho đường tam một kích của La Sát Thần Bỉ Bí Đông mà qua đời. Mặc dù vậy, kiếm đấu la có thể tự hào rằng chính mình đã bỏ mạng dưới tay một vị thần. Không những thế, ông cũng vô cùng tự hào vì mình đã hy sinh vì chính nghĩa và không có gì phải nuối tiếc. Tuy nhiên, có một điều đáng tiếc là sau khi ông qua đời, ông cũng không có con để có thể nối dõi võ hồn Thất Sát Kiếm cường đại. Theo mình, đó cũng là điều tiếc nuối nhất trong phần 1 của Đấu La Đại Lục. Chính vì vậy, để chiều lòng fan hâm mộ, nhà sản xuất Đấu La Đại Lục đã tung ra bản đặc biệt. Ở phần này sẽ tập trung nói về hành trình tu luyện của kiếm đấu la trước khi gia nhập Thất Bảo Lưu Ly Tông. Lúc đó, kiếm đấu la thời còn trẻ cũng là một thành viên của Võ Hồn Điện dưới thời giáo hoàng Thiên Tầm Tật. Khi ấy, Võ Hồn Điện còn chưa bành trướng vây quét các đại tông môn. Vậy nên, đồ án trên lệnh bài Võ Hồn Điện mới có hình Thất Sát Kiếm ở chính giữa huy hiệu. Khoảng thời gian ấy cũng đã có sự xuất hiện của Kim Ngạc Đấu La. Ông đứng ở đại điện, mở cuộc họp với những vị lãnh đạo hàng đầu của thất đại tông môn. Trong trailer có sự góp mặt của tông chủ Khô Diên Trấn đại diện Tượng Giáp Tông và Tháp Bạt Hy đến từ Thánh Linh Tông. Cuộc họp xoay quanh vấn đề đưa Võ Hồn Điện trở thành thế lực hàng đầu thống nhất đại lục. Khả năng cao là tham vọng trở thành bá chủ này sẽ khiến đại lục rơi vào những cuộc chiến thương vong, nên kiếm đấu la không đồng ý và đứng lên giúp kiếm phản đối. Cũng chính vì vậy mà ông bị Võ Hồn Điện truy sát và rời khỏi thế lực này. Không chỉ thế, theo lời chính ông kể lại, phụ thân của Trần Tâm sau khi đạt tới cảnh giới 97 cấp cũng đã bỏ mạng dưới tay của Thiên Đạo Lưu 99 cấp. Điều này cũng bởi hồn lực song phương chênh lệch, vì thế 9 chữ sát toàn lực đã không phát huy được uy lực của nó, cho nên trong trận chiến đó, cha ông cũng bị Thiên Đạo Lưu tiễn một đoạn dài. Khoảng thời gian chạy trốn khỏi sự truy sát của Võ Hồn Điện, kiếm đấu la Trần Tâm đã tham gia khảo nghiệm của Tu La Thần. Trong trailer có hé lộ hình ảnh vị cường giả này cầm trên tay thanh Tu La Ma kiếm tràn ngập huyết sắc, và có lẽ Trần Tâm cũng giống như Đường Thần, ông không thể không qua thảo hạch của Tu La Thần, bởi vị thần này có phương pháp tuyển chọn người kế thừa khá là khắc nghiệt. Đối với sức mạnh hủy diệt đến từ Tu La Thần, kiếm đấu la không hoàn thành được khảo hạch, phần chính là do bản tâm của ông. Nếu sở hữu một thân Tu La Ma kiếm sát phạt hết thảy đại lục mà không thể bảo vệ được người quan trọng của mình thì có ý nghĩa gì? Thế là ông quay trở về đại lục và gia nhập Thất Bảo Lưu Ly Tông cùng cốt đấu la Cổ Rong trấn thủ tại nơi đây. Lúc bấy giờ, Triệu Vinh Vinh vẫn còn là một cô bé ngây thơ hồn nhiên. Sự đáng yêu của cô bé đã phần nào bù đắp được nỗi đau mất đi người thân của Trần Tâm. Đó cũng là lý do vì sao vị cường giả này lại cưng chiều Vinh Vinh như vậy. Và trong các trailer mà nhà đài đã tung ra trước đó, không bàn đến nội dung thì kỹ xảo và đồ họa phải nói là đỉnh của chóp. Chúng ta sẽ sớm gặp lại kiếm đấu la Trần Tâm ở thời gian tới với màn comeback cực cháy của Vạn Kiếm Quy Tông các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.